생각을 하고 싶어 근데 또 내게 찌질하긴 싫고 마지막인 사각기로 지는 Hello, sao đã quay trở lại cùng video swatch và review son mới rồi đây. Không để cho chị em mình đợi chờ lâu thêm thì hôm nay mình sẽ cùng nhau mổ xẻ dòng son mới nhất mang tên là Mystery mà Amimi vừa trình làng. Sau các bộ son thuộc dòng TikTok á, thì hiện tại dòng Mystery đã được trình làng cùng 3 chiếc son là son thỏi, son tinh lì và son tinh bóng. Với video đầu tiên này á, thì Sa sẽ mổ xẻ ngay chiếc son tinh lì Mystery Platin, chiếc son hot nhất trong dòng Mystery này nhé. Thỏi son được thiết kế đồng bộ màu bao bì với màu son riêng biệt. Full bảng màu dòng Mystery Platin gồm 5 màu á, thì sẽ có hẳn 5 thỏi son 5 màu riêng biệt từ hộp giấy đến cả thỏi son bên trong. Thiết kế bao bì thì sẽ rất là ưng, hộp giấy đến thỏi son đều được làm từ các chất liệu sang xịn mịn. Mút bông là dạng mút chiếc lá nhọn có độ nghiêng, nhìn rất là sắc bén. Tuy nhiên á, thì size thỏi son này Sa cảm giác khá là bé so với những ống son trụ tròn quen thuộc. Thể tích của son thì cũng hơi ít khi chỉ có 3 gam mỗi thỏi thôi. Mở đầu bảng màu 001 Mystery Apple là tông đỏ với chút xíu nâu trầm, có bay hồng và thuộc về tông lạnh. Màu son này cho Sa cảm giác như là màu top 3CE Velveteen được làm tươi lên 1-2 tông. Nếu mà chị em mình muốn tìm một màu son an toàn nhưng mà không phải đỏ thuần, đỏ cổ điển á, thì hãy chọn em này nhé. Không quá tôn da và làm trắng răng, nhưng mà màu son này thoải mái dùng xinh ở trên mặt mộc đó. Chiếc son Mystery Platin Soft Dark khi vừa chạm thì sẽ có độ bóng nhẹ nhưng mà tán ra là lì dần, cho finish dạng mờ lì blurry. Son khá là giống chất của 3CE Velveteen và Black Room Mousse Blending. Điểm trừ lớn nhất mà Sa cảm nhận được ngay á là chiếc son này quá mỏng, cố định không tốt. Kiểu như mà đánh lồng môi mà chị em bậm môi phát á, là sẽ thấy son bị trôi đi ngay, loang lỗ ở cái vùng lồng môi liền. Để khắc phục thì chị em mình hãy lấy tay tán son thay vì bậm môi nhé. Màu Sa mê nhất trong bảng màu bộ son này chắc chắn là 002 Mystery True Chup, gam màu đỏ nâu trầm với xíu hình vàng, ngã về tông ấm rất là trendy, đẹp từ kiểu lồng môi đến phun môi, dùng xinh trên mọi tông da, tặng thêm combo tôn da và làm trắng răng. Yên tâm là màu son này có thể dùng xinh trên cả mặt mộc nữa đó. Về kết cấu của son rất là mỏng nên Sa thấy chị em mình sẽ cần cái lượng son nhiều hơn thông thường một chút cho một kiểu đánh. Nói chung là cảm giác của Sa thấy á, thì mình sẽ dùng hao son hơn. Và độ lên màu của son thì cũng không được tốt. Nếu mà không đánh đậm rõ cả môi thì để son được lên màu chuẩn nhất, chị em mình cứ dùng nhẹ một lớp che khuyết điểm môi trước đã hen. Chiếc son Mystery Platin nhà Amimi có độ ẩm mềm nhẹ khi vừa apply. Tuy nhiên vì son mỏng nên nếu môi mà có da chết bong tróc thì sẽ bị lộ rất là rõ. Đồng thời chiếc son sau 1-2 tiếng sử dụng thì Sa thấy độ ẩm cũng bị bay đi khá. Nếu môi chị em mình khô thì son cũng sẽ dễ đóng vảy màu. Chiếc son kem xốp nên nếu đánh dày quá thì sau một lúc sẽ có hiện tượng bị đọng bết kem ở vùng lòng môi. Chị em mình sẽ cần canh lượng son vừa đủ, bao nhiêu son cho hợp lý đó. Nói về điểm trừ cũng khá rồi. Vậy thì điểm cộng lớn nhất mà Sa cực thích của bộ son này là bảng màu. Thậm chí với những màu mà có vỏ bao bì nhạt như là 003 Mystery Mandarin đây á, thì màu son thực tế cũng là tông cam vàng Đức xu hướng, không bị bợt trên tông da châu Á. Màu này tuy không quá nâu trầm nhưng mà cũng không kén tông da đâu nha. Da nâu dùng xinh lắm ý chứ. Nhưng mà hãy lưu ý về yếu tố men răng và kết hợp thêm xíu make up để được xinh nhất nè. Son thơm mùi kem bánh khá là rõ. Sa không sao nhưng mà chị em ngại mùi hương liệu thì nên cân nhắc. Chiếc son Platin này sẽ có điểm cộng là cực kỳ dễ tán màu, tạo điều kiện thuận lợi để chị em mình tạo ra nhiều sắc độ đậm nhạt khác nhau của màu son. Tuy vậy thì ở dòng này chiếc son cũng sẽ hơi bị chênh lệch giữa các màu, không được đồng đều. 4 màu son kia thì khá là bình ổn nhưng mà riêng màu 004 á thì Sa thấy son có hiện tượng bị bột hơn và khô hơn, dễ đong vảy màu hơn. Chị em mà mê son thì hẳn cũng biết là với những màu son bợt, son nude, ngã về hồng sữa hay là coral thì rất là dễ bị hiện tượng này mà. 004 Mystery Berry là tông hồng baby với hỗn hợp hồng sữa ánh tím lạnh. Màu son này khá là nhạt, tuy không bị bợt trên tông da châu Á nhưng mà sẽ đòi hỏi chị em mình có da trắng răng trắng để dùng đẹp. Màu son này thì cũng sẽ không hợp cho các bạn có undertone da ấm, sẽ hợp cho các làn da từ neutral đến lạnh hơn. Màu son làm xỉn vàng men răng khá là rõ và đòi hỏi có make up đi kèm khi dùng. Dòng Platin này khi trôi thì sẽ trôi hẳn luôn chứ không để lại stain màu tí nào đâu. Khi va chạm môi thì son vẫn để lại dấu màu. Sinh hoạt Sa thấy son dễ bị trôi màu ở vùng lồng môi nhất. Nếu mà chị em mình đánh cả môi á, thì sau một hồi nhìn lại son sẽ còn màu ở phần viền ngoài. Còn nếu mà đánh lồng môi nhẹ nhàng thì son sẽ trôi nhanh lắm đó. Trung bình sinh hoạt Sa thấy son bám được tầm 2 tiếng đến 5 tiếng tùy kiểu đánh son, màu son và cách sinh hoạt của chị em mình. Tóm gọn là độ bám thì không được tốt đâu. Chị em mình cứ nên mang son theo mọi lúc mọi nơi để tiện dầm lại. Nhưng mà bù lại là sẽ có một đôi môi nhẹ dịu, thoải mái mỗi ngày.
005 Mystery Plum là một màu son có nâu nhưng mà khá lạ ở các bảng màu son Hàn, hỗn hợp tím hồng pha chút đỏ chút nâu trầm, thuộc về tông lạnh, trông rất là lạ mắt. Dạo này thì các hãng Hàn bắt đầu chuộng tím trầm thì phải. Black Rule vừa ra A22 tím đen xong á thì lại có tím Đức từ Amimi. Màu son này thì không quá khó dùng nhưng mà sẽ đòi hỏi chị em mình có cá tính mạnh. Điểm trừ duy nhất là màu son này sẽ làm xỉn vàng men răng khá là rõ. Nãy giờ mãi mê nói về những điểm trừ quá cho nên là Sa quên nhắc đến một điểm cộng khiến Sa rất là thích chọn em này để dùng mỗi ngày. Đó là nhẹ môi. Nếu mà chị em mình đang muốn tìm một dòng son có màu đẹp, đánh thiệt là nhẹ môi và tự nhiên mỗi ngày á, thì Amimi Mystery Blur Tint sẽ là ứng cử viên sáng giá. Bé son này thì đang được bán giá có 179.000 thôi. Còn nếu mà chị em mình muốn tìm một thỏi son lên màu thì chuẩn, cố định tốt ở trên môi và bám bền á, thì Sa nghĩ dòng son này sẽ không hợp. Trên thang điểm 10 thì Sa sẽ cho bộ son này 8 điểm. Đáng mua nhất sẽ là màu 002 nha. Video ngày hôm nay thì đến đây cũng đã hết rồi. Sa cảm ơn mọi người thiệt nhiều đã xem hết video. Đừng quên nhấn nút like và subscribe channel của BTN nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Bye bye.